Hello anh em. Từ Tết giờ mới gặp lại anh em, không thể tin nổi. Thời gian mấy tháng vừa rồi là mình cũng có mua suite, chứ không phải không, nhưng mà cũng không có thời gian làm, nên là hôm nay thì mình có mấy con này. Con này là của Gazil, Boba LT, Boba LT Linear. Anh em đừng nhầm với con Boba U4T nhé. U4T là tắc tai và cái màu nó cũng khác. Ngoài con này ra thì đợt vừa rồi mình cũng có kiếm được thêm một ít Saroji. Saroji là mình đang lắp trên con Aco. Đây còn là một ít này. Mấy hôm nữa mình lắp hết lên đây, mình sao test anh em nghe. Ngoài ra còn có cái này là Aza Peach, Aza đào, cũng có một ít. Và đặc biệt là mình mới Franken này là board housing là của Gatpro Mickey Yellow, stem của Gatpro Mickey Yellow luôn. Chỉ có cái top housing là của thằng Cherry Black. Thì cái này mấy hôm nữa mình cũng chưa lúc luôn, ghép vậy thôi, chưa lúc xong rồi mình sao test anh em nghe. Ok, hôm nay thì là mình có Boba LT. Con này thì hiện là mình thấy các shop đang bán khoảng tầm trên dưới 20.000, khoảng tầm 19 đến 20.000. Nhưng mà nếu mà anh em canh có bạn nào bạn ấy bán lại thì chắc chỉ khoảng tầm 16 đến 17.000 thôi. Nó cũng không được gọi là cận cao cấp đâu, chắc là chỉ tầm trung cấp thôi. Nhưng mà cái chất lượng của housing này, stem các thứ khá là ok. Đây mình sẽ bung ra anh em xem thử nhé. Mình bung ra. Housing làm bằng nhựa chất lượng cao. Cái này chắc là mình cũng không xem kỹ, nhưng mà hình như là PC. Có gì mình sẽ cập nhật ở trong phần mô tả video. Đây, cái mức độ hoàn thiện của sản phẩm rất cao. Lắp vào là khít rịt luôn. Đây. Đó, lắp vào là khít rịt. Và cảm giác cầm trên tay là cực kỳ chắc chắn, vuông thành sắc cạnh, cứng cáp, ngon lành. Thì tất nhiên rồi, nó ở cái tầm giá 19-20 ngàn mà, đúng không? Con này mình chỉ lúp thôi, không cần phim phía kìa, tại vì nó khít rồi. Stem màu tím này. Lò xo của nó là 55g và cũng không dài lắm. Lò xo này chắc khoảng tầm không biết tới 2 phân không. Cái này chắc tầm 18mm thôi. Nói chung là housing rất là chất lượng. Stem hình như là pom. Stem là nhựa pom. Và cảm giác khi mà gõ, đây, ở đây mấy hành toàn bộ phím chữ là mình đã gắn con này lên rồi nhé. Thì anh em nghe thử cái âm này. Âm thì mình đánh giá là không có tạp âm và không vang. Tức là anh em nào mà thích yên tĩnh đúng linear thì con này đáp ứng được. Âm gọn gàng và nhỏ, không bị ồn ào. Nó không nổ. Chứ còn như Saroji đây, trên này là mình lắp đúng không? Trên này mình lắp Saroji này thì anh em nghe này. Đó. Nó nổ hơn nhiều đúng không? Saroji nó nổ hơn. Đó, Boba này. Đó, cái tiếng nó im hơn đúng không? Ok. Bây giờ thử nhá, thử nhiều phím cùng lúc xem nó như nào nhá. Cái độ vững của stem ấy, nó rất là vững nhá, không bị nghiêng ngả về bên nào cả, không rung lắc. Con này mình dùng được tầm gần 2 tháng rồi, lắp hoài trên này luôn, thấy ưng. Bữa giờ cũng chưa thay con khác vào. Đó, anh em nghe này. Âm rất là nhỏ. Đó.
phù hợp với anh em nào mà sử dụng ở văn phòng đông người và không muốn bị ồn ào ảnh hưởng đồng nghiệp, hoặc là sử dụng ở nhà buổi tối mà không muốn con cái bị ảnh hưởng, ví dụ mấy cháu nhỏ không bị ảnh hưởng thì có thể dùng con này, đúng không? Nếu mà không thích dùng silent thì có thể dùng con này, âm nó rất là nhỏ. Ok, bây giờ thử nhá. Nhỏ đúng không? So với Saro Oji này. Đó. Con Saro Oji nổ như pháo. Đó, còn con này này. Đó, rất là im, gọn gàng. Đó.